Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm clip về Stable Fusion với cái nội dung là trao đổi về cái quy trình để chúng ta phát triển được phương án thiết kế một cách chính xác nhất và đúng ý đồ nhất từ các cái phác thảo, từ các cái sketch sơ bộ của chúng ta. Thì ở trên màn hình của chúng ta đây là cái bên trái là cái hình sketch, một cái không gian nội thất phòng khách ở trong được xuất trực tiếp từ Revit sang, và cái hình bên phải là cái hình mà sau khi tạo bằng AI và qua các cái bước thủ thuật khác nhau. Thì như mọi người đã biết, nếu như chúng ta sử dụng AI để chúng ta Stable Diffusion để chúng ta tạo ra bức hình từ các cái sketch như thế này ấy, thì chúng ta tạo hình mà nó theo cái kiểu là vui chơi, thì chúng ta tạo hình để trải nghiệm, chúng ta tạo hình mà không bị ràng buộc bởi bất kỳ một cái thông tin gì từ chủ đầu tư, từ đội ngũ thiết kế hay là từ các cái partner ở xung quanh chúng ta, thì cái công việc nó hết sức là nhẹ nhàng, nó hết sức là vui vẻ. Nhưng nếu như chúng ta tạo ra cái sản phẩm từ những cái sketch ban đầu, và đặc biệt có sự tham gia của chủ đầu tư thực sự, có sự tham gia của đội ngũ thiết kế, có sự tham gia của các bên liên quan, thì cái thông tin mà chúng ta tạo ra từ AI, từ các sketch này nó phải tương đối là trung thực, phải nói là trung thực nhất có thể. Thì để đảm bảo được cái câu chuyện đó, giúp cho mọi người có thể là xây dựng được cái quy trình công việc, hay chúng ta gọi là cái workflow nó nhanh chóng và nó hiệu quả, thì nó có rất là nhiều cái workflow. Mình có nhiều workflow mình muốn trao đổi với mọi người, thì dần dần mình sẽ trao đổi từ từ từng cái một. Thì clip hôm nay là cái workflow đầu tiên, đó là từ những cái sketch như thế này ra như thế này. Nói thì đơn giản thì như vậy, nhưng mà để từ cái hình này mà chúng ta ra được cái hình này theo đúng tinh thần, và còn nhiều hình khác nữa. Ví dụ như mình có làm nhiều cái phương án và nhiều góc khác nhau cho cái không gian của cái chỗ ngồi này, thì chúng ta sẽ trải qua những cái bước như sau. Thì ở đây mình có liệt kê lại thành 6 bước. Với cái quy trình đầu tiên mình giới thiệu với mọi người thì mình có cái quy trình 6 bước. Bước số 1 đó là chúng ta có những cái original sketch from bất kỳ một cái nguồn nào, ví dụ như from Revit, SketchUp, hoặc là chúng ta có từ cái nguồn vẽ tay của chúng ta, thì gọi là cái sketch nguyên bản. Cái bước thứ hai đó là chúng ta sẽ xây dựng cái prompt mẫu, gọi là chúng ta tạo ra các cái prompt để phục vụ cho dự án lần này của chúng ta, thì có thể là xây dựng ngay trên cái sketch nguyên mẫu. Cái bước thứ ba đó là mọi người sẽ phải xử lý cái sketch nguyên mẫu đó sang một cái dạng sketch mà thuận lợi nhất cho công việc khi chúng ta tái tạo hình ảnh trên generate hình ở trên Stable Fusion. Cái bước thứ tư của cái quy trình này đó là chúng ta sẽ tạo ra hàng loạt những cái hình ảnh sản phẩm từ các cái sketch và các cái prompt ta đã xây dựng trước. Bước thứ năm là chúng ta sẽ tinh chỉnh bằng Photoshop, bằng các cái kỹ thuật InPaint có trong Stable Diffusion để chỉnh sửa cục bộ. Và bước thứ 6 chúng ta lại tiếp tục dùng Photoshop và chúng ta finish phương án, tức là chúng ta sẽ tạo ra phương án cuối cùng. Thì ở đây trong cái quy trình ngày hôm nay mình chia sẻ với mọi người đó là cái quy trình mình liệt kê thành 6 cái bước như thế này. Và để cụ thể hơn thì mình sẽ đi vào từng bước một, và để mình phân tích cho mọi người hiểu đó là lý do vì sao mà chúng ta lại có cái quy trình 6 bước như thế này. Và khi mọi người đã hiểu rồi thì mọi người sẽ có thể tinh chỉnh cái quy trình này, hoặc là mọi người có thể tự xây dựng cái quy trình riêng của mọi người. Đầu tiên là cái original sketch from Revit, đó là những cái phác thảo chúng ta lấy từ các cái phần mềm chúng ta đang sử dụng ra, có thể là vẽ tay, có thể là vẽ máy. Thì đây là những cái phác thảo ban đầu mình nhận được. Đó là những cái hình phác thảo xuất ra từ Revit trực tiếp như thế này, và tất nhiên cũng đã để sử dụng được ở trong Stable Diffusion. Thì như những cái clip trước của cái bộ video học này thì mình cũng có trao đổi với mọi người rồi, cái sketch nó phải rõ ràng trong sáng, chúng ta tắt bớt bóng đổ, chúng ta tắt bớt những cái bóng bản thân đi, thì chúng ta sẽ có được một cái sketch nó tương đối là gọn gàng như thế này. Và tuy nhiên cái sketch này, những cái sketch này ấy, thì mọi người có thể nhìn vào đây, mọi người thấy khi chúng ta đưa lên này thì các chi tiết nó đang bị nhập nhằng, tại vì nó vẫn còn nhiều chi tiết quá, nó vẫn còn khá là nhiều các cái đường nét rối như thế này. Nhìn trên mô hình thô của Revit, thậm chí nó có những cái khe lỗi giữa tiếp giáp giữa tường với lại sàn này, khe tiếp giáp giữa tường với cột này. Rồi những cái vị trí như thế này, nếu như mọi người hy vọng vào control net của Stable Diffusion nó lọc được
tất cả các nét cho mọi người và nó tái tạo ra đúng ý cho mọi người, thì thực ra mọi người đang hy vọng nó thái quá. Tại vì Control Net nó cũng dựa trên những cơ sở dữ liệu đơn giản của nó thôi, chứ nó không có phức tạp đến cái mức mà nó hiểu 100% mọi người những cái nét này, thậm chí những cái nét này. Như vậy thì đây là những cái sketch được xuất trực tiếp vào phần mềm. Tất nhiên là trong chừng mực mà chúng ta làm vui chơi thì những cái sketch như này thì nó thoải mái rồi, nhưng mà chúng ta đang làm công việc, và khi có áp lực công việc vào, khi có áp lực của khách hàng, khi có áp lực của sự trung thành về những cái điểm chính của những không gian rồi, thì câu chuyện nó sẽ khác hoàn toàn với việc là làm chơi nha mọi người. Thì đó cũng là lý do mà mình làm cái clip này, mình phân tích với mọi người nha. Thì dựa trên những cái sketch nguyên thủy này, những cái sketch nguyên bản ban đầu này, thì mình có thể dùng nhanh để mình xây dựng cái prompt, tức là xây dựng những cái yêu cầu. Thì mọi người có thể thấy nếu như mà dùng nguyên những cái sketch đó thì đưa vào trong các cái loại control net khác nhau để tái tạo không gian này, mọi người sẽ thấy là nhìn thoáng qua thì nó có vẻ là nó giống hợp lý với lại những cái mong muốn của chúng ta về không gian. Nhưng khi mà chúng ta bắt lý vào những cái chi tiết, đặc biệt chi tiết cơ bản, ví dụ phía sau bức tường này nó có một cái cầu thang thì bây giờ nó không có. Rồi phía bên trên này là một cái không gian khác, bên trên này là một không gian khác, bây giờ nó lại khác đi. Ví dụ như này không có cái nào nó có một cái cầu thang ấy, tức là chúng ta chỉ tái hiện ở cái mức độ gọi là xem cho vui, xem để nó đẹp đẹp. Đó. Thì cái bước mà xem cho nó đẹp đẹp này thì thực ra mà nói, nếu như mọi người trình phương án thì nó vẫn chưa có thể trình, chúng ta vẫn chưa thể dùng cái này để chúng ta trình phương án được. Tại vì bây giờ không gian chúng ta thiết kế cho khách hàng, cái chỗ này đó là cầu thang, chỗ này là cái phòng khách, bên này là cái hồ bơi, phía trước này là cái nhìn ra cái khoảng thiên nhiên tự nhiên, bờ sông bờ hồ gì đó. Mà bây giờ bên này thì không còn cái cầu thang nữa, bên này không có một cái hồ bơi, thì bây giờ chúng ta sẽ giải thích như thế nào? Nhưng mà chúng ta có thể là bước thứ hai của cái quy trình mình trao đổi mọi người là dùng ngay những cái phác thảo ban đầu đó để chúng ta có thể là tạo ra cái xây dựng cái prompt và phục vụ cho mục đích công việc của chúng ta. Bước kế tiếp đó là bước số 3. Như vậy thì bước số 3 chắc chắn một điều là mọi người sẽ phải dùng Photoshop. Bây giờ ở đây mình có dùng Photoshop để mình tiến hành là mình vào mình lọc nét cái phác thảo đi. Thì như vậy mọi người sẽ thấy là cái phác thảo này, thực ra khi mà mình lọc nét lại á, thì mình chỉ lọc lại những cái nét chính và mình dùng cái cọ B, tức là cái công cụ B brush của Photoshop với cái pixel là 2 pixel nha mọi người, 2 đến 3 pixel. Để chúng ta có thể là chúng ta dùng cái brush nha ha, để chúng ta có thể đi lại những cái nét này. Và khi đi thì mình chỉ đi những cái nét chính thôi, chứ mình cũng không có đi những cái nét mà nó quá rườm rà, tức là mình bỏ bớt đi. Ở đây mình sẽ bật cái file Photoshop lên cho mọi người xem, ví dụ như cái file Photoshop này. Thì ở trong cái file Photoshop này thì mình sẽ bật cái layer mà có cái nét cũ cho mọi người xem ha. Cái layer này mình đã làm mờ đi để mình thì đây cái layer gốc, còn đây là cái mà mình đã lọc nét lại, tức là mình sẽ chỉ giữ lại những cái nét chính thôi. Mọi người thấy là mình giữ lại những cái nét chính để định hình cái không gian này thôi. Và những cái nét này á, thì mình dùng cái cọ B, tức là cái công cụ brush này, với cái pixel của nó thì thứ nhất là độ sắc nét của cái cọ thì nó cao nhất. Cái thứ hai là cái pixel, tức là cái kích cỡ của cọ, thì mình những cái nét chính thì mình sẽ ở chế độ 2, và sau đó thì mình sẽ vẽ vào trong cái layer lọc nét. Và khi vẽ thì mọi người chỉ cần là bấm chuột trái một cái vào một điểm, đúng không? Và ông ta ở đây bấm chuột trái vào một điểm và giữ phím shift, xong bấm chuột vào điểm kế tiếp, chúng ta sẽ có được những cái nét mà nó thẳng như thế này, chẳng hạn như thế. Mọi người có thể là vẽ được những cái nét mà nó nhanh chóng và nó thẳng như thế này. Thì đó là cái cách mà mình đi lại toàn bộ những cái nét nó nằm ở trong này. Và cứ như thế thì mình sẽ tiến hành ở trong cái bước thứ 3 trong cái quy trình này, là để cho phương án tạo ra nó chính xác thì mình phải đi lại nét. Mình không đi lại nét thì những cái nét ở đây nó sẽ bị rối, và AI nó sẽ không có nhận diện được rõ ràng, và nó sẽ tái hiện những cái nét nó nhập nhằng với nhau. Đó là cái câu chuyện mà chúng ta phải làm. Và nếu như mọi người mà lười, mọi người không làm cái bước này ấy, thì cái thời gian mà mọi người loay hoay với lại prompt, loay hoay với sketch, nó sẽ mất thời gian rất là nhiều. Còn khi mình làm cái này xong thì thực ra mình chỉ cần dùng một cái control net cơ bản, đó là control net line art realistic hoặc là control net canny, là có thể đủ dùng cho toàn bộ cái dự án như thế này. Đó là cái bước số 3, đó chúng ta sẽ draw line for SketchUp.
Chúng ta phải dùng Photoshop hoặc bất kỳ một phần mềm nào đó có khả năng vẽ, mọi người sẽ vẽ ra. Bước thứ tư thì thực ra đây là cái bước mà nó đơn giản, nó nhẹ nhàng nhất ở trong cái quy trình 6 bước này. Tức là sau khi chúng ta đã có cái prompt rồi thì chúng ta có thể là xây dựng, chúng ta dùng cái hình phác thảo và chúng ta dùng cái prompt chúng ta đã xây dựng ra để chúng ta có thể generate hình. Thì đối với cái bước này á, thì nếu như mọi người có cái card màn hình dung lượng nó đủ nhiều thì mọi người có thể là generate một lần là 8 hình, 7 đến 8 hình. Ví dụ ở đây mình đang chọn là generate ra 8 hình một lần. Thế mình cứ generate thôi, mình chưa cần phải lựa chọn gì quá sâu sắc. Nếu tạo ra cái gì thì mình cũng lưu nguyên như thế chứ mình không cần quan tâm. Mọi người có thể generate nhiều hơn, tại vì nhiều hơn thì mọi người sẽ có cái xác suất là mọi người chọn ra được những cái hình mà nó đúng yêu cầu hơn. Ví dụ như đây mình đã generate ra được những cái hình như thế này. Tuy nhiên là tổng cộng cái dự án này nó có, ví dụ như trong cái case study nó có 4 góc, mình chỉ lưu lại có hai cái grid để cho mọi người xem. Tất nhiên là những cái hình mình generate ra ở đây á thì chúng ta sẽ generate ra ở cái size hình nó cao luôn, tức là trong quá trình generate chúng ta cũng dùng luôn high res fix để chúng ta có thể là nâng cao chất lượng hình ảnh lên, độ phân giải của cái hình lên. Đây. Cái câu chuyện mà dùng high res fix để nâng cao chất lượng hình ảnh trong quá trình generate và vẫn đảm bảo cái tính gọi là thống nhất của nhất quán của chất lượng hình khi tạo ra thì mình đã có nhiều clip mình trao đổi với mọi người rồi. Ở đây thì mình sẽ làm lại nhanh một cái quy trình mình tạo hình từ cái phác thảo vừa rồi ra. Ví dụ như ở đây mình chọn cái Realistic Vision là V5. Mình đã có lưu prompt rồi cho nên là mình sẽ có thể chọn cái việc là upload cái hình lên. Mình upload một cái hình mình đã làm lên và mình sẽ đưa vào trong cái dự án để có thể là lấy lại cái prompt và cái thông tin tạo hình á. Ví dụ như cái hình này mình đưa lên trong cái PNG info để chờ nó có thể là lấy lại cái prompt ở chỗ này cho mình và mình gửi qua bên kia cho nhanh. Mình sẽ send text to email. Tất cả những cái thông tin nó sẽ nằm ở đây hết. Về mặt thông tin tạo hình thì vẫn như bình thường. Nếu như mọi người ai chưa biết dùng High-Res thì chúng ta, ví dụ như nếu như mọi người không dùng High-Res thì nó sẽ như thế này, tức là cái size hình chúng ta nó sẽ ở cái size nhỏ nhỏ, chúng ta sẽ generate ở cái size nhỏ nhỏ như thế này. Và chúng ta cũng áp Control Net vào như bình thường. Ví dụ như ở đây mình có cái hình Control Net về cái hình ảnh, ví dụ như thì chúng ta vẫn dùng, có thể khi chúng ta lọc nét rồi chúng ta dùng chỉ cần cái line art với cái line art realistic và chúng ta có thể giảm cái chỉ số này xuống 0.9, tại vì cái nét bây giờ nó tương đối rõ ràng rồi, làm nó khỏe. Và cái size ở đây thì 700 900 tất nhiên là không thể dùng để làm phương án làm việc cuối cùng được, mà chúng ta sẽ phải nâng cao chất lượng hình ảnh lên. Thì cách nâng cao và vẫn bảo toàn được cái thông tin tạo hình mà tiện nhất là chúng ta sử dụng High-Res. Ở cái phiên bản mình đang chạy là phiên bản ở trên Colab nên nó đang bị lag một chút, là High-Res nó có hai cái dấu tích ở đây nha mọi người. Thực ra thì nó chỉ có một dấu tích thôi. Cái này chắc là khoảng 2-3 ngày tới thì cái phiên bản này nó sẽ được cập nhật, tại vì nó mới được nâng lên 1.7.0 ở chỗ này. Ở trong cái High-Res này thì mình thông thường mình hay chọn là cái upscaler là cái ASRogan 4X này. Cái mức độ mà nâng chất lượng lên thì thực ra là mình chỉ cần dùng khoảng lên 1.5 mà đủ, là chúng ta sẽ có một cái hình là 1488 1056 tính từ cái size này lên. Cái số bước step thì mình thường chỉnh từ 6 đến 8 step cho cái bước này, cho cái bước tính toán và nâng cao chất lượng hình ảnh này. Và denoising strength là mình không muốn là nó thay đổi quá nhiều so với lại cái hình mình tạo ở cái size nhỏ, cho nên là mình hay để ở 0.35 hoặc là 0.4 đó. Và cái bước này như ban nãy mình có nói là khi chúng ta đã có prompt rồi, chúng ta có sketch đã sửa soạn rồi thì mình sẽ bấm luôn một lần nhiều hình một chút, mất công ngồi chờ đợi thì làm luôn, để có nhiều sự lựa chọn mà mình sẽ bấm generate thôi và cứ thế nó chạy. Thì đó là cái nội dung ở trong cái bước số 4 là cái bước mà
tạo ra hình hàng loạt. Thì sau khi mà tạo ra hình hàng loạt rồi thì chuyển sang bước số 5, tức là mình trong những cái hàng loạt những cái hình đó thì mình sẽ lựa ra những cái hình mà nó đúng ý của mình nhất. Ví dụ như là cái hình này là mình được lựa ra, ví dụ như là cái hình ví dụ như cái hình này mình được lựa ra, và sau đó thì trong cái bước này mình có ghi là file turn by Photoshop và Gray Mask for in Paint, tức là mình đã chỉnh sửa cục bộ. Thì ở trong cái bước số 5 mà chỉnh sửa chi tiết này á thì mọi người sẽ linh hoạt một chút, chứ đừng có theo cái kiểu là ok đang làm AI thì AI làm hết làm tất, làm chỉnh sửa tổng AI. Nếu như mọi người suy nghĩ như thế thì thực ra là nó cực kỳ là khó khăn cho mọi người trong việc xử lý. Ví dụ như cái đây, cái phương án này mình thấy là có cái bên hông này nó có tương lai là nó có nhận diện được cái nét hồ bơi, tuy nhiên là cái chỗ này nó đang là cái hồ bơi nhưng mà cái nền nó đang bị không giống hồ bơi lắm, tức là nó không có cái màu nước ở đây. Thì thay vì mình chạy lại SD cục bộ này, thực ra cái này mọi người vào Photoshop mọi người chỉnh cái cục này là không. Hoặc là như cái hình này, cái hình này là một cái phương án mình cũng rất là thích, nhưng mà cuối cùng cái bên này nó lại không rõ ràng cái hồ bơi mà nó là thành một cái tấm kính phản quang hoàn toàn, nó phản xạ lại toàn bộ câu chuyện ở bên trong này thì không hợp lý lắm. Nhưng mà bây giờ mình chạy lại thì bằng SD để mất thời gian, nhưng mà mình lại dùng ngay, tức là mình tận dụng ngay cái mảng này của cái phương án bên này, mình cắt ra và mình ghép Photoshop vào luôn ở trong này. Đây, nó khớp với nhau hoàn toàn về không gian, mọi người chỉ cần thay cái mảng đó thả vào đây và thêm cái mảng nước này, mọi người có thể thêm mảng nước vào một cách đơn giản là mọi người đã có ngay một cái phương án mà nó ổn rồi. Đó là cách chúng ta sẽ thêm vào. Đồng thời ở trong cái phương án này thì cái cầu thang nó khá là ok rồi, nó khá rõ rồi, nhưng mà ở trong cái phương án này cái cầu thang nó đến đây nó bị bẻ, tức là nó sáng tác cầu thang theo cái kiểu như này. Nhưng mà ở chỗ này thì mình lại không thể là lấy cái hình ở bên này cắt qua được, tại vì cái khúc này thì thực ra mà nói ánh sáng nó khác nhau hoàn toàn, cho nên là mình sẽ tạo ra cái kênh alpha để cô lập cái khung này, và mình dùng cái thủ thuật ở trong InPaint. Lúc bây giờ mình mới dùng đến cái InPaint, đó là mình dùng cái InPaint upload ở trong này. Thì một bên là mình up cái hình mình lên, một bên thì mình đã up cái hình mình đã có chỉnh sửa bên này, thì bây giờ mình chỉnh sửa ở bên này nữa, và ở bên dưới này mình upload cái kênh alpha lên. Như vậy thì nó tương đương với việc của mọi người lấy con chuột, mọi người ngồi vẽ cái mask bằng cái InPaint không, thì bây giờ mình vẽ bằng Photoshop cho nó sắc sảo. Tại đây cái khu vực mình sẽ thay đổi, và tất nhiên ở bên dưới mình áp thêm Control Net vô nữa, thì kết quả là mình sẽ tạo ra được cái sản phẩm mình mong muốn. Đó là một cái không gian này mà nó có cái bậc thang nó chạy bình thường như thế kia. Hoặc là như cái trường hợp ví dụ như là sau đó thì mình sẽ tiến hành mình chạy các cái, mọi người có thể thấy đó, ví dụ như cái bước này đi, cái này á là do cái không gian này đây, cái góc nhìn này, cái bức tường của cái chỗ này nó đang là một cái bức tường đặc cơ, nhưng mà AI thì generate ra một cái hình là cái khung trống. Cuối cùng là mình sẽ bôi đen cái khu này lại để mình có thể là mình bôi khu vực này, mình thay đổi cái câu lệnh ở trong InPaint này sang cái tường. Hoặc là như trường hợp này, như cái chỗ này, đáng lý ở trên này mình mong muốn là một cái khung kính nhìn trực tiếp ra ngoài trời cơ, thì AI lại hiểu thành một cái không gian như thế này, thì mình lại tiếp tục mình tạo ra một cái vùng alpha, tức là cái vùng mask cho khu vực này để vào trong AI mình generate lại là một cái khung kính trong và nhìn thấy được bên ngoài. Tương tự như vậy cho những cái bức hình bên này. Đó, thì đó là cái bước số 5, đó là cái bước mà chúng ta sẽ tinh chỉnh những cái mà chúng ta cần thay đổi. Và đến cái bước số 6, đó là chúng ta lại tiếp tục tinh chỉnh lần nữa ở Photoshop này những cái hình mà chúng ta đã tạo ra từ lần nữa từ trong AI. Ví dụ như cái hình này, như cái hình này mọi người có thể thấy là nó đã khá là đúng ý mình rồi. Và nãy mình có nói đó, mình đã chạy InPaint lại khu vực này, cầu thang đi xuống. Nhưng mà nó còn chưa đúng ý mình cái câu chuyện là ở chỗ này đáng lý mình mong muốn một cái dàn lam pergola, một cái dàn lam ở trên là máy kính và lam đưa ra đơn giản thôi. Ở chỗ này nó là cái vách kính, ở chỗ này nó là vách kính trong suốt nhìn ra ngoài thì nó chưa đúng. Thì lúc này mình lại dùng đến tiếp tục là mình Photoshop cho cái khu vực này. Thì mọi người có thể thấy là bây giờ mình Photoshop thì mình chỉ cần ghép cái module là bên này là kính, bên này là kính,
Mình chỉ cần tạo vùng mà mình ghép cái khu vực này là mây trời cho cái khu vực này, thì mọi người có thể thấy là cái chỗ này là cái khung dàn lam theo đúng ý đồ của mình. Tương tự như vậy đối với lại cái hình đối với lại cái hình bên này, cái hình bên này thì đến thời điểm này tất cả mọi thứ đều đang đúng ý mình rồi, nhưng mà nó còn một cái, đó là thứ nhất là nó thiếu cái cột, nó thiếu của mình một cái cột nằm ở đây, và thứ hai là cái mảng này cái chỗ này mình mong muốn là cái trần bằng kính trong suốt nhìn thấy bên ngoài, thì bây giờ nó lại là cái trần đặc. Thì cái câu chuyện này nếu như mọi người dùng AI thì cũng được, nhưng mà thực ra Photoshop xử lý cái việc này rất là nhanh, và mình đã dùng luôn Photoshop mình xử lý luôn. Ví dụ như đây là cái góc mà mình đã xử lý Photoshop đó. Cái cột này mình cắt cái module ở bên này, mình đem nó qua đây, mình ráp qua đây, mình cắt tỉa lại nhá. Rồi cái mặt bên này là bắt sáng, thì mình lấy cái mặt sáng ở bên này, mình cắt một miếng, mình thả vào đây, mình ghép thành cái cột. Rồi cái mảng ở chỗ này là cái mảng kính. Cái mảng kính thì mình chỉ việc là tạo một cái vùng tô, mình ghép cái map mây trời phản xạ vào trong cái khu vực này, kính trong suốt, mình nhìn thấy bên ngoài, mình cho nó một blur đi một chút là chúng ta có ngay cái góc này. Thực ra lấy cái góc này chạy bằng cái img to img ở trong AI thì nó cũng ra được một cái bức hình kế tiếp như này, nhưng mà sau khi chạy img xong mình cảm thấy nó không ưng ý lắm, mình vẫn thấy là cái hình này mình ghép nó rõ ý hơn đó. Vì làm phương án người ta đang làm concept, giai đoạn trình concept mà, như thế này thì nó ok hơn. Tương tự như vậy, ví dụ như là cho cái góc nhìn này, góc nhìn này thì mọi thứ đều tương đối là ổn, nhìn thấy được mây trời sau khi mình đã tạo các vùng tô xong, mình in paint xong. Nhưng mà nó có một cái vấn đề là cái quang cảnh ở đây nhìn ra thì giống như nhìn ra đại dương vậy, nhưng mà thực ra khu đất này nằm ở cạnh một cái đồng cỏ cơ, đồng cỏ ven hồ cơ, chứ không phải là nhìn ra đại dương như thế này, nên thành ra đây mình mong muốn chỗ này là thành cái đồng cỏ. Cái thứ hai nữa là mình mong muốn cái câu chuyện là đây là cái dàn lam mà ngoài hiên của nó, chứ cái chỗ này là mái kính chứ không phải là cái mái đặc, và cái chỗ này vẫn là mái kính. Như vậy thì những cái này mình xử lý Photoshop rất là nhanh, tức là mình sẽ vào trong này, mình ghép Photoshop. Thì thực ra Photoshop cho cái khu vực này sẽ dễ, Photoshop cho cái khu vực của mái kính chỗ này nó cũng dễ, nhưng Photoshop cho cái mảng cỏ chỗ này thì nó hơi khó. Tất nhiên là đây thì cái mảng cỏ này không phải là mình đã Photoshop nha, cái mảng cỏ này thực ra là mình chỉ có tạo vùng chọn, xong mình copy cái nắm cỏ đây này, đây mình copy cái đám cỏ ở đây, mình cứ copy, tạo vùng chọn, copy một cách vô tri đầy ra hết cái mảng này thôi, chứ cũng không phải là copy theo kiểu nắng nót vậy, mình cứ đầy ra hết. Xong mình dùng cái hình này, mình qua cái thẻ là img to img của chế độ mà tab img to img luôn, và mình sẽ chạy một lượt lại nữa, thì như vậy thì nó sẽ tự động nó xử lý. AI nó sẽ xử lý lại cho mình một cái grassland, tức là một cái đồng cỏ, khu vực đồng cỏ như thế này đó, nó sẽ êm hơn. Đây là cái sau khi nó chạy img to img nha, thì mình sẽ được cái kết quả nó đúng ý. Và tương tự như vậy cho cái góc này cũng thế, mình mong muốn là cái chỗ này nó là cái kính trong suốt nhìn ở bên ngoài, chỗ này là cái dàn lam, không, mình cũng cắt bớt bằng Photoshop, và sau đó thì sau khi cắt bằng Photoshop xong, đây là cái hình hoàn toàn ghép bằng Photoshop nhé, chỗ này mình xử lý hoàn toàn Photoshop, cái này Photoshop, và sau khi chạy qua img to img một lượt để cho nó làm mềm lại, tự nhiên lại các chi tiết, thì mình có được một cái kết quả theo đúng ý của mình như thế này. Đó là theo đúng ý thiết kế nhé, nó rõ ràng là theo đúng ý thiết kế. Còn cái phiên bản gốc mà trước khi chưa Photoshop chạy ra như thế này, cái chỗ này nó vẫn hiểu là một cái không gian mà nhìn thấy một cái gì đó bên ngoài, cái dàn lam bên ngoài thì làm hơi to, cho nên mình phải xử lý Photoshop lại và cho nó chạy lại một lượt nữa. Thì đó là những cái phân tích của mình thông qua những cái hình ảnh mình đã tạo ra, đồng thời mình có trình bày với mọi người về quy trình là 6 bước này. Bước 1 nha, bước 2, bước 3, bước 4, bước 5, bước 6. Và trong 6 bước này thì thật ra cái chỉ có 2 điểm mà mình muốn chốt lại với mọi người, tóm tắt lại với mọi người. Điểm thứ nhất, chắc chắn một điều là mọi người sẽ phải xử lý cái sketch về cái dạng như thế này thì nó sẽ rõ ràng nhất, vừa đủ nét để làm, không dư không thiếu. Đó là cái chuyện quan trọng số 1. Chuyện quan trọng thứ hai đó là chúng ta sẽ phối hợp giữa Photoshop với lại AI để tạo ra kết quả tốt nhất trong cái thời gian nhanh nhất, chứ không thể là chúng ta cứ chầm hâm vào AI hoặc là chúng ta cứ chầm hâm vào Photoshop hết được. Chúng ta linh hoạt lên, thì Photoshop với AI mình thấy là cái combo mà nó rất là nhanh, rất là tiện và rất là dễ sử dụng cho mọi người phát triển phương án nhé. Và clip của mình kết thúc ở đây, và mình cũng nhắc lại lần nữa, clip này
làm để phục vụ cho cái việc là chúng ta dùng AI để sử dụng cho công việc. Còn nếu như mọi người chỉ dùng cho AI để có thể là tải những ảnh đẹp đẹp chơi cho vui thì thực ra chúng ta chỉ cần bước 1 và bước 2 là đủ. Ví dụ như này, bước 2 mọi người thấy những cái hình ở bước 2 như này thì quá tuyệt vời rồi, nó còn đẹp hơn những bức hình cuối cùng nữa, nhìn long lanh hơn, nhìn tự nhiên hơn, nhưng cái chi tiết của nó không bám sát, đó là cái đau đầu của chúng ta. Đó mới là lý do vì sao mình giải thích cho mọi người phải có thêm bước 3, bước 4, bước 5, bước 6 và kết quả cuối cùng nó nằm ở bước 6 cơ, chứ nó không phải nằm ở bước 2 này nha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái trao đổi về quy trình làm việc sau.